Đây này, bánh ham đây này. Bây giờ có đi bánh ham.
Sắp hết rồi không sợ đâu, còn 5%, 9%. Ngồi im xử lý cái này. Ngồi im không ai ngồi im không phải nói. Cô cứ xử lý cái máy tính nào trên con tên là gì? Là chơi 1, 2, 3, 10. Không mấy giờ này? Cái đấy ghi cũng phải ra 1 điểm. Thế sao em ghi bạn này với anh Hồng 1250 phải ghi thời gian thôi chứ? Anh Hồng thời gian bao nhiêu? Một là bạn là Có đấy. không có. 30 phút đấy. 20 hết rồi. Nó ra 20 nó ghi hết chị ạ. Ghi hết rồi. Ghi hết giờ đấy. Chưa xong. Có thể là lưu trọng vấn. 28 phút 21. Nó có cái thời gian đấy đây em. Rồi em ký về. Rồi một tí để sang cái ký. Em sang phòng bên chờ ký nhá. Ai xong rồi? Em sang phòng bên để ký nhá. Ký cho ký ra hơn. Ra hơn. Nguyễn ra hơn. Không ký được đây không? Không sang phòng bên ạ. Tí sang phòng bên ký thì chị ơi để tôi tin điểm. Bắt là sang phòng bên gì nữa? Không, em hãy chuyển sang phòng bên mà. Chuyển sang phòng bên đấy, không phải sang phòng bên đâu, ký luôn đấy. Ký luôn cho các bạn, một không rời cao. Ký đi. Ngồi im đấy, ngồi im đấy. Không đấy là nói cho nhé. Nhá bạn gì? Đấy để ghi cho chị. Ngồi im nhá các bạn, không dây chuyển. Để em thấy đâu cô? Em chỉ một phút ở đây là bảo vệ rất nhiều. Em để luôn đấy. Các bạn